quay trở lại với Lisa Channel và hôm nay chị có một cửa hàng đồ ngủ mini muốn giới thiệu với các em nè. Ở bên này chính là những bộ đồ ngủ hình thú và bên này là những bộ đồ ngủ hình trái cây và cô búp bê của chúng ta nè. Bây giờ thì chị sẽ lựa những bộ quần áo ngủ thật là đẹp để thay cho cô nàng búp bê nhé. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau làm cái quyển sách mini của ngày hôm nay nha. Các em hãy vẽ cho chị một trang bìa giống như của chị nhé. Chúng ta sẽ có hai bên tủ đựng quần áo nè, và ở giữa chính là phòng thay đồ. Rất là dễ vẽ đúng không nè? Sau đó thì chúng ta sẽ vẽ những bộ đồ ngủ theo ý thích của mình nha. Sau khi đã vẽ xong rồi thì chúng ta sẽ cùng nhau tô màu nhé. Sau khi đã tô màu xong hết rồi thì chúng ta sẽ tiếp tục cắt ra và sắp xếp vào trong tủ quần áo nha. Cửa hàng đồ ngủ này rất là dễ làm luôn đúng không nè? Chúc các em làm thành công nha! Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share các video sau nhé!